Hi friend, today I would like to share with you about topic of fertilization. What is a fertilization? Short answer. Fertilization, also known as a conception, fecundation, syngamy, and impregnation, is a fusion gamete to initiate the development of new individual organisms. In animals, the process involves fusion of ovum with sperm, which first creates zygotes and then lead to the development embryo. What is a fertilization process? Human fertilization is a union of human egg and sperm, usually occur in the ampulla of the fallopian tube. The result of this union is the production of zygote cell or fertilized egg, initiating prenatal development. The process of fertilization involves the sperm fusing with an ovum. What are the four steps of fertilization? Asymmetric and multi-sperm cell and a lac and non-multi-egg. The state of fertilization can be divided into four processes. Number 1, sperm differentiation. Number 2, sperm egg recognition and binding. Number 3, sperm egg fusion. Number 4, fusion of sperm and egg renewally and activation of zygotes. What is the symptom of fertilization? Many early pregnancy symptoms can appear similar to routine premature discomfort. Number 1, tender and swollen breast. Your breast may provide one of the first symptoms of pregnancy. Number 2, practice. Number 3, slight bleeding or cramping. Number 4, nausea and without vomiting. Number 5, food aversion or craving. Number 6, headache. Number 7, constipation. Number 8, mood swing. What is a fertilization example? Fertilization in autophagy is simple enough for aquatic animals simply to dump their sperm and egg into the water and let current mix the two groups cells with each other. Reproduction of the sea urchin is a typical example of external fertilization among aquatic animals. What is the importance of fertilization? Significance of fertilization. Number 1, fertilization ensures diploid of the organism by fusion of haploid male and female gametes. Number 2, fertilization provides new genetic constitution to the zygotes. Number 3, fertilization process increase the metabolic activity and the rate of protein synthesis of the egg. What is the first step of fertilization? Plant fertilization is a joining male and female gametes result in zygotes. The most generalized form of this process requires two steps: pollination, germination, penetration of the ovule, and fertilization. After fertilization, the zygote divides to form an embryo. What is the first stage of fertilization? The first root of human development begins with fertilization of the egg by sperm forming the first cell. The zygote cell division leads to a ball of cell, the morula. What happened during fertilization? What happened during fertilization? During fertilization, sperm burrow through the egg cell, zona pellucida, to reach the outer membrane of the egg. After the egg drops from the ovary, it travels through the fallopian tube, where there is about a 24-hour window when it can be fertilized. What is the process of fertilization in animals? Fertilization, also spelled fertilization, also known as a conception, fecundation, and syngamy, is a fusion of gametes to form a new organism of the same species in animals. The process involves sperm fusion in an ovum, which eventually leads to the development of an embryo. Where the fertilization occurs? Fertilization occurs in the fallopian tubes. Fertilization takes place in fallopian tube, which connect ovary to the uterus. Fertilization happens when a sperm cell successfully
meet an egg cell in the fallopian tube. When fertilization takes place, this newly fertilized cell is called zygote. Remember, subscribe to see the next video. Thank you. Chào các bạn, hôm nay tôi muốn chia sẻ với các bạn về một đề tài của thụ tinh. Thụ tinh trả lời ngắn là gì? Thụ tinh còn được gọi là thụ thai, thuận lợi, hiệp đồng và tẩm, là sự hợp nhất của các giao tử để bắt đầu sự phát triển của một sinh vật mới. Ở động vật, quá trình này bao gồm sự hợp nhất của một noãn với một tinh trùng, đầu tiên tạo ra hợp tử và sau đó dẫn đến sự phát triển của phôi thai. Quá trình thụ tinh là gì? Sự thụ tinh của con người là sự kết hợp giữa trứng và tinh trùng của con người, thường xảy ra trong ống dẫn trứng của ống dẫn trứng. Kết quả của sự kết hợp này là việc sản xuất một tế bào hợp tử hoặc trứng được thụ tinh, bắt đầu sự phát triển giữa các sinh. Các quá trình của thụ tinh liên quan đến một nung chảy tinh trùng với trứng. Bước thụ tinh, 4 bước thụ tinh là gì? Tế bào tinh trùng không đối xứng và di động, và một quả trứng lớn và không di động. Các giai đoạn thụ tinh có thể được chia thành 4 quá trình. Thứ nhất, chuẩn bị tinh trùng. Thứ hai, nhận biết và liên kết với tinh trùng. Thứ ba, phản ứng tổng hợp trứng và tinh trùng. Số 4, hợp nhất của tinh trùng và trứng và kích hoạt hợp tử. Các triệu chứng của thụ tinh là gì? Nhiều triệu chứng mang thai sớm có thể xuất hiện tương tự như khó chịu trước kinh nguyệt. Thứ nhất, mềm mại, sưng ngực. Ngực của bạn có thể cung cấp một trong những triệu chứng đầu tiên của thai kỳ. Số 2, mệt mỏi. Số 3, chảy máu nhẹ hoặc chuột rút. Số 4, buồn nôn và hoặc không nôn. Số 5, thực phẩm ác cảm hoặc thèm ăn. Thứ 6, nhức đầu. Thứ 7, táo bón. Thứ 8, tâm trạng lãng lâng lâng. Ví dụ của thụ tinh là gì? 4 phần là các loại khác, nó có đủ đơn giản để các động vật thủy sinh chỉ đơn giản là đổ tinh trùng vào trứng của chúng vào nước và để dòng điện trộn lẫn hai loại tế bào với nhau. Sinh sản của nhím biển là một ví dụ điển hình của thụ tinh ngoài ở động vật thủy sản. Tầm quan trọng của thụ tinh là gì? Ý nghĩa của thụ tinh: số 1, sự thụ tinh đảm bảo lưỡng bội của sinh vật bằng cách hợp nhất các giao tử đực và đơn bội. Số 2, bón phân cung cấp hiến pháp di truyền mới cho hợp tử. Số 3, quá trình thụ tinh làm tăng các hoạt động trao đổi chất và tốc độ tổng hợp protein của trứng. Bước đầu tiên trong thụ tinh là gì? Thụ tinh thực vật là tham gia của các giao tử đực và cái dẫn đến hợp tử. Hình thức tổng quát nhất của quá trình này đòi hỏi 4 bước: thụ phấn, nảy mầm, thâm nhập của noãn và thụ tinh. Sau khi thụ tinh, hợp tử phân chia để tạo thành phôi. Các giai đoạn đầu tiên của thụ tinh là gì? Các đầu tuần của phát triển con người bắt đầu bằng thụ tinh của trứng bởi tinh trùng hình thành đầu tiên để tế bào, các hợp tử. Sự phân chia tế bào dẫn đến một quả bóng của các tế bào hình thái. Điều gì xảy ra trong quá trình thụ tinh? Trong quá trình thụ tinh, tinh trùng đào qua vỏ trứng zona pellucida để dẫn màng ngoài của trứng. Sau khi trứng rơi vào bộ buồng trứng, nó đi qua ống dẫn trứng nơi có cửa sổ 24 giờ, khi đó có thể được thụ tinh. Quá trình thụ tinh ở động vật là gì? Thụ tinh cũng đánh vần. Thụ tinh còn được gọi là thụ thai, là hợp nhất của giao tử để tạo thành một sinh vật mới của cùng một loài. Ở động vật, quá trình này bao gồm một tinh trùng hợp nhất với một noãn, cuối cùng dẫn đến sự phát triển của phôi thai. Sự thụ tinh xảy ra ở đâu? Sự thụ tinh xảy ra trong ống dẫn trứng. Sự thụ tinh diễn ra trong ống dẫn trứng kết nối buồng trứng với tử cung. Sự thụ tinh xảy ra khi một tế bào tinh trùng gặp thành công một tế bào trứng trong ống dẫn trứng. Sau khi thụ tinh diễn ra, tế bào mới được thụ tinh này được gọi là hợp tử. Nhớ subscribe để xem video kế tiếp. Cảm ơn.